Đấy, bây giờ mới ngồi lọc xương. Mình cũng chỉ cho ít lên đây thôi, thế không có nó lại đầy quá. Trứng lươn này rất là ngon. Đấy, một con này là nó được cần này, trứng này nó ôm vào như này, mình rán mình cứ để như này nó ôm vào như này. Nếu mà tí nữa khách mà ăn được miếng trứng lươn này ngon lắm, nhưng mà nó chỉ có 1 tháng thôi, không có nhiều. Cái xương lươn nhà mình tí nữa phải giã ra. Nhà mình lúc nào cũng có nghệ này. Cái nghệ này nó khử mùi tanh cực kỳ luôn. Trước đây thì nó phải tầm cỡ độ 60% là quán miếng lươn ở đây Hà Nội là lấy lương của chú. Thế cơ à? Tất cả từ Mai Đế, Tân Tân rồi hàng lược, rồi hàng điếu, rồi hàng gia. Thế à, đấy hàng toàn chuối. những quán nổi tiếng đấy. Toàn các quán nổi tiếng là biết chú hết. Mẻ này là chú làm bao nhiêu cân? Là giờ tầm hơn 30 cân. Thế phải làm mấy mẻ một ngày thứ nhất? Thì cứ giết ít một để nó cho nhân viên làm mà. Vâng. Củ. Cho muối vào để... Nó chết rồi trước nó bắt đầu mới rửa sạch sẽ xong bắt đầu mới luộc. Chứ không phải là luộc được ngay. Muối ví dụ như giết được tầm 30 cân lươn chỉ độ tầm 7 lạng muối thôi. Tự lươn nó trộn nó đảo cho mình. Chứ nếu cho nhiều quá là mặn không ăn được. Lươn này không phải lươn nuôi mà lươn 100% tự nhiên. Chú là buôn lươn này là từ cách đây vào tầm 40 năm về trước. Đại khái con trai chú bao tuổi là chú buôn từ ngày đấy. Chú bán lươn trước hay là chú bán miến lươn trước ạ? Bán lươn trước, đầu tiên là đi buôn lươn này, buôn ở bến xe Kim Liên này. Sau về sau bến xe Kim Liên người ta lấy thì lại chuyển xuống bến xe Giáp Bát. Đấy, sau rồi bắt đầu cái hình thành cái đường này thì mới quay về đây mở quán miến lươn tại nhà mình đây. Chủ yếu là đổ cho các nhà hàng là chính. Trước đây Hà Nội mình nó nhiều nhà hàng chứ không thưa thớt như bây giờ. Bây giờ ít rồi, ta lấy lươn khô không thôi, người ta không lấy lươn tươi người ta làm nữa. Các nhà hàng bây giờ người ta cũng không thuê công nhân nhiều để người ta làm. Đấy, chủ nhà mình này tự sản tự tiêu rồi tự các thứ thì là mình thuê nhiều công nhân. Thì làm lươn thì mình lại đưa cái lươn này với xương với nước luộc này mang giao cho nhà hàng. Đấy, giao cho nhà hàng thì người ta cứ sẵn lấy nước của mình đấy, nước mình đưa lên đấy, với xương người ta linh. Trong này là một tạ 30 cân một bó này. Miến này của chú cháu thấy nó không đóng thành từng gói nhỏ nhỉ bạn? Không. Đây, lươn thiên nhiên 100% luôn. Mỗi một ngày nhà này nhập vào tầm từ 5 đến 7 tạ. Như trong Tết thì bán tầm cỡ độ 4 tạ một ngày. Nhưng bây giờ ra riêng thì dù sao trong dân mình vừa biếu ít mà ăn cũng bình thường. Nó chỉ trôi vào tầm tạ 7, tạ 8, 2 tạ đổ về thôi. Thường như này đấy, nó rơi vào tầm tạ 7, tạ 8. Bây giờ là mình sẽ rửa. Bây giờ mình rửa lươn này sạch sẽ, muối mình cho rồi nhá. Nước vôi mình cho rồi. Bây giờ mình rửa thật sạch sẽ. Xong bắt đầu mình mới nước kia mình xả. Công đoạn ra lại tráng lần nước nữa, bắt đầu mới cho ra luộc. Bây giờ mình rửa cho nó bao giờ hết bọt thì thôi. Cho hết bọt đấy, hết bọt đấy. 5 công đoạn, 5 chỗ rốt lươn của nhà mình nhiều như thế này cơ mà. Đây các bạn nhìn này nhá. Đây, này, nhìn này. Lươn rất là đẹp, đều như nhau này. Đấy. Lươn ngon chưa? Đấy. Vâng. Đấy. Như trong lươn kia sống này thì mình bán ra là bao nhiêu? Lươn sống này là mình đang bán có 160, 170 một cân đấy, không phải rẻ đâu, mà toàn là lươn nhỏ như này này. Vâng. Khách nhà mình lại thích lươn nhỏ như này cơ. Còn to hơn thì cái loại nó lại rẻ hơn, rẻ hơn nhiều. Tại sao vậy cô nhỉ? Tại sao nó là lươn nuôi, nó rất là rẻ hơn. Trừ những hôm nào rét đặc biệt nó không có lươn này thì mình sử dụng lươn đấy. Đây là trong đây mình cũng sẽ có một ít đây này, biết có còn không. Trong kia bà Liên rửa cái chỗ lươn to đấy, lươn to để mình làm lươn tươi đây các bạn ạ. Lươn tươi là sẽ được ăn cái lươn to này đấy. Chọn tất cả từ những chỗ lươn to này nó ra. Con to này thì khoảng 1 cân khoảng bao nhiêu con? 1 cân đấy khoảng độ 20 con, 25 con. Thế nhưng mà còn nếu như ở lươn nhà mình ấy mà nhặt ra thì mình sẽ bán đắt hơn. Vì cái lươn to này là nếu như lươn ở trong Sài Gòn họ mang ra đây ý, thì là nó rẻ hơn. Nhưng mà lươn nhà mình nhặt từ ra thì mình cũng sẽ bán đắt. Mình sẽ phải bán 170 một cân vì mặt nhặt hết những con đầu ở đây ra mới được cân ý. Đây này, còn cái lươn nhỏ như thế này nữa này các bạn nhìn này, nó nhỏ như thế này làm sao được mà nhà mình vẫn phải làm hết đây này. Tí nữa các bạn nhìn phải làm hết cái lươn nó bé tí này. Còn mình bán khách ăn thì rất là thích ăn lươn nhỏ này, nó nhỏ xíu này. Còn các bạn mua con lươn về làm cho con ấy, rửa ra tí nó đã bay sừ sục cống rồi, nó khó, nó khỏe lắm ấy. Như này vất vả này, có ai người ta làm mấy. Ngày nào cũng như ngày nào, 1 tháng 31 ngày, cứ phải quy trình như này. Dội bao nhiêu nước nhỉ? Vâng. Ôi, cô phải bơm nửa tiếng. Có một lần mà rửa lươn này. Ở trong khe này nhiều lươn đấy cô ơi. Nó khỏe lắm, nó bò ra ngoài. Thế là bây giờ lại phải đi đuổi nó. Khó bán lắm.
Nó chui hết vào khe rồi kìa. Khó bắt đó. Ok nó đi. Không bắt được rồi. Đây, nó chui hết vào khe không? Cái này thì hàng ngày nó chui ra một đống cô nhỉ? Giờ ra nhiều mà, nhưng mà nó không đi đâu, nó cứ quanh quẩn đây mà. Nhân viên nhà tôi toàn thật thà như đếm. Đấy, nhà mình bắt đầu luộc. Nhưng mà các bạn nhá, luộc mình không bao giờ để nó sôi hẳn là nó nát không làm được. Phải để ý liên tục vào đây. Chứ nếu mà để quá đi một tí là nó nát không làm được luôn. Nó sôi lên, xong mình đổ vào lươn vào. Đấy, theo tỷ lệ mẻ này thôi. Mình cho ít thế này thôi thì là sẽ đều, nó sẽ chín con lươn này, một tí nữa là nó chín làm rất là ngon. Đấy, phải đảo lên này nó đều nhé. Đấy. Lúc nãy nhìn nó nhỏ, bây giờ luộc lên nó lở chưa. Đấy. Đẹp. Đấy, vớt ra. Đấy. Vớt ra. Cô lại đục mẻ mới, cô đục cắt nhá. Quá một tí là nát ngay. Cô nát ngay, nếu mà để quá là nó nát ngay. Đấy. Đấy cô có cái chõ này nó cũng tiện này, không sót được con nào. Lại đổ mẻ mới luôn. Mỗi lần mình luộc mà chỉ luộc thế này thôi. Đấy. Đấy, mình lại vung lại. Bây giờ bắt đầu tiến hành là lọc xương cô nhỉ? Đấy, bây giờ bắt đầu mới ngồi lọc xương. Mình cũng chỉ cho ít lên đây thôi, thế không có nó lại đầy quá. Bao giờ nó phải lấy được cái ruột này ra, các bạn thấy chưa? Cái ruột này của nó rất là nhỏ, lấy được cái ruột này ra thì nó mới được. Đấy, bóc được ra. Đây mùa này nó có trứng lươn. Trứng lươn này rất là ngon này, phải cho lên mồm ăn luôn được, ngon lắm ấy. Tí nữa nếu mà tách riêng được mà không có thì cho rán lẫn mà ngon lắm ấy. Cái trứng lươn chỉ có tháng này mới có. Là bắt đầu có hay là nó có. từ tháng nào đến tháng nào? Từ tháng 1 đến tháng 2 là bắt đầu tháng 2 này là nó nhiều. Sinh sản. Ngồi này mà mất mấy tiếng đồng hồ. Ôi từ sáng đến chiều ấy các bạn ạ, cho nên chẳng có người làm đâu. Con lươn nó bé mà làm nó phải làm nhiều. Làm lươn bé này thì bây giờ cái lươn này là lươn của nhà cô, là cái lươn tự nhiên. Họ kiếm được như nào họ bán thế. Con này nhiều trứng nhá. Cái trứng của nó đây này, đấy. Trứng lươn này rất là ngon. Đấy, một con này là nó được cần này, trứng này nó ôm vào như này, mình rán mình cứ để như này nó ôm vào như này. Nếu mà tí nữa khách mà ăn được miếng trứng lươn này ngon lắm, nhưng mà nó chỉ có 1 tháng thôi, không có nhiều. Đấy. Thường thì cái trứng lươn nó sẽ lẫn vào trong cái lươn khô của cô à, hay là cô tách riêng? Có hôm thì cô sẽ tách, nó nhiều quá là cô sẽ tách riêng ra, không rán nó khó lắm. Rán nó lổ, nó bắn, nhớ không? À thế à? Ừ, đấy, phải tách cái ruột ra, bớt đi. Đấy, cái xương lươn nhà mình tí nữa phải giã ra. Nhà mình lúc nào cũng có nghệ này. Ngày nào phải mất 2 cân nghệ này. Giã ra cho nó khử cái mùi tanh. Cái nghệ này nó khử mùi tanh cực kỳ luôn. Giã 2 cân nghệ một ngày, giã nhỏ ra, đổ với cái xương lươn này giã ra, thế nó cho vào linh luôn. Đấy, cái nghệ phải cho nhiều nhé. Đây cái xương lươn nhà mình ngon không? Giã ra, xong mình cho vào mấy nước canh, ninh khoảng độ từ 5 đến 6 tiếng. 5 đến 6 tiếng một ngày. Giá nhỏ như thế này nó nước nó mới ngọt này. Đấy, lấn cái củ nghệ vào đây. Nhà mình cái xương lươn này nó nhỏ, mình giã cũng rất là nhanh. Đấy, một tí là nó nát vì cái xương này nó mềm lắm. Cái đầu của nó rất là nhiều tiền. Vâng. Ô giá lươn cũng nhỏ ra, giá phải gấp 10 cân này. 10 cân này nghệ. Thế ạ? 2 cân nghệ và đây mới đủ một cái nồi. Mỗi một nồi xương này 2 cân nghệ. 2 cân nghệ tươi. Luôn. Nghệ này là cũng là rất là tốt. Nó vừa khử mùi tanh, các bạn nhá, khử mùi tanh mà lại ăn tốt cho dạ dày đấy, cho nhiều không sợ. Đấy. Và bây giờ cái này sẽ cho vào Tí nữa cho vào nồi xương, nồi nước dùng xong nó là ninh. Tận sáng nó ninh cả ngày. Xương nhá, đổ vào đây lít rồi. bao nhiêu xương là ném hết vào đây chứ nhỉ? Còn nữa, nhiều nữa. Cái chỗ này có khi phải đến cả hàng chục cân xương. Một tạ lươn làm được từng ngày xương. Linh đến ngày mai nhá, còn từ giờ chiều còn xương nữa. Vâng, là mình lại cho thêm vào đây luôn. Cho vào đây. Này vào tầm tạ rưỡi lươn để lấy xương cho vào đây.
Mình lợi thế hơn người ta là mình làm mình bán bên khu nữa và mình đưa hàng nữa, đâm ra là mình có xương thêm. Vâng. Đây là nước luộc nhá. Nước luộc luôn này. Đấy, nước luộc. Gọi là nước xít lươn của con lươn. Vâng. Này ngọt quá chú nhỉ. Còn nhiều, đã hết rồi. Hay chú có vẻ cho thêm xương lợn, xương liếc thì vào là không hay chỉ Xương lợn dùng. đây, xương lợn sang bên kia. Còn cái này là chỉ có xương lươn, ngoài xương lươn ra không có cái xương khác vào đây. Cái này linh từ giờ đến ngày mai, đến sáng ngày mai. Ninh đấy thì mủn hết cả xương này chú nhỉ. Ừ, đấy, thế ban nãy không xem xúc ra kia cả. Cái cám. Đây là của ngày hôm qua đây đúng không? Đúng rồi. Xong chú bỏ đi. Xương của ngày hôm qua là Xương lợn chú sẽ cho vào cái thời điểm nào cho trong vào ngày? sáng ngày ra ít thôi, gọi là bổ sung thêm thôi chứ không phải là nó là chính. Vâng, bởi vì là chú cũng nhiều xương lươn này rồi mà. Đúng rồi. Đấy. Chủ yếu là xương lươn. Nó vào trong bật điện thôi. Bạn tuyến này cho lươn vào đi này. Hết. Nó Cháy. sót vào nó cháy nhá, nó Hỏng không mỡ. được. Ban đầu nó hỏng mỡ, bắt đầu như này là bắt lươn vào này. Mình phải tập bột nó giòn. Cô nhỉ? Rồi. Có tí bột. Mình phải chỉ hơi một chút xíu thôi để cho nó có cái độ thơm, độ giòn. Chứ nó không bị đen lươn. Ui giời, nó sủi hết cả lên. Tí thôi. Cho tí thôi đấy. Thôi rồi. Bột này là bột gì đấy? Bột này là bột sắn củ đây, sắn củ mình ăn đấy. Chỉ cho một chút xíu thôi. Này thì dạy hết các bạn, biết hết cả nghề gia truyền đấy, xong các bạn lại gẩy lên như này nhẹ nhàng này, đấy, gẩy lên này cho không bết ở dưới nhá. Gẩy lên như này thì nó sẽ tơi cái lươn, nó không bị sát vào nhau đấy. Phải có kiểu đấy. Dính lên như này nó sẽ dính vào nhau lại sẽ không ngon. Nó bết, đây như này sẽ sợi nào đi sợi đấy hết. Mình chỉ làm cái giai đoạn đầu thôi cô nhỉ? Xong bắt đầu là săn săn lại thì chắc là Tí nữa mình phải làm. gẩy, mình vẫn phải gẩy mấy lần. Gẩy lúc nào khô thì mới thôi. Không gẩy thì nó sẽ bị bết hết nha các bạn nhé. Nhãng ý bạn lại phải quay lại bạn gẩy ngay, không nó bết, nó đóng bánh mà không tơi sợi lươn này. Tí nó sẽ tơi hết sợi lươn. Một mẻ này thì bao lâu thời gian thì được hả cô? 20 phút đấy, hơn 20 phút, kỳ công đó. Khổi gẩy này nó mới đều. Sẽ tơi hết ra, nó không bị. Bắt đầu lươn của nhà mình nó đã chìm, bắt đầu như này là mình vớt đi này, không có để nó cháy nhé các bạn nhé. Hay nhận biết cái thời điểm mà vớt ra thì Thời điểm là nhìn cái màu lươn nó vàng ươm, vàng ngon như này thì mình sẽ vớt ra, không có là nó cháy mất nhá. lúc này phải rất là tinh đấy. Tinh chứ không để quá là cháy là không ngon nhá, là hỏng. Đắng luôn. Đây đắng luôn, như này là vàng, như này là vừa tầm này, ngon lắm. Đấy, mỗi lần cũng không được chiên nhiều, mà chỉ chiên thế này thôi. Cái chiên nhiều quá thì nó lại cũng không được, nó gãy hết, hỏng hết, nhặt hết, không được để sót một con nào ở dưới này. Xong này, đấy, bây giờ mình đưa ra ngoài bán nhá. Giòn hay mềm ạ? Cô chú, đây ngồi vào đây đi. Cho vào trần nhé. Trước khi mình bán mình Trước mình bán lại trần nữa, cho nó chín ngon nữa. Còn làm như thế nó đã chín rồi, đường nồi nước sôi mới trần này kỹ. Trần kỹ này bán được cho khách được. Vứt hai bếp, canh nhà mình lúc nào cũng phải đầy. Nước miến lúc nồi nó phải sôi thì nước nó mới ngon, miến nó mới trần được. Chứ nếu miến không sôi thì không bao giờ ăn được. Bạn ăn gì bạn? Xíu đây. Nhà mình chỉ có 30.000 bát, 40-50 là tùy khách. Bát này là 30 hả cô? Có 30.000, 30k ngon lành luôn đấy. Ngon bổ rẻ này đấy, ăn rất là ngon. Bạn lươn khô tiếp. Đây là lươn mềm, lươn khô. Cái lươn này lươn tươi nhà mình đấy, ngon không? Lươn tươi. Chân 2 bát nước giòn. Rồi chờ chị tí nhá. Nào. 95. Bán nước giòn nhỉ bạn nhỉ? Bán nước giòn.
giòn đi bà ơi. Làm tiếp hai bát. Hai xào giòn trong nhà. Giòn lấy vào sau từ đó. Bây giờ con chân cho bố 2 xào cho con ơi. Có ớt tươi. Có. Được rồi để cô lấy cả bát ớt tươi. Anh ơi mang giả cho anh chị lại cả cái bột cháo đấy đi, xong rồi vào hai mấy người này hỏi đi nào. Thầu ơi ra dọn bàn đi. Này. Không có cho bà Liên bà dọn cho nhanh vậy đi. Bà Liên ra dọn bàn cho nhanh đi rồi bát đợi đi. 30 mà bây giờ Hai nhiều lươn. 2 nhiều lươn à? 80. Quẩy 90 tất cả. Nào cái gì đây tầm? Hai nước giòn nhiều lươn. Hai nước giòn nhiều lươn trước này. Còn một bát nước giòn này. Hai bát giòn ở Đây 2 nước giòn nhiều lươn này. 2 nước giòn nhiều lươn, 2 nước giòn bình thường trong này đi. Đây này. Nhanh rồi làm với cô bắt cháo của đừng chờ. Cá biết 50 nhá, nữa làm nhiều lươn là cứ 50 nhá. Là bao nhiêu? 50 cô nó nhiều quá. Đấy, nào 2 nước giòn nữa nào. Cháo chị có hành không nhỉ? Chị ơi, cháo có hành không nhỉ? Cho nguyên sẵn vào không phải chứ. Sao bạn nó để riêng? Không, chỉ để riêng hành không giá thôi. Sao lại giá ăn? Sao lại giá là người ăn cháo? Không, hành ra con để riêng thôi. Còn cháo với luôn rồi. Không có gì cả. Hai bát nhân đây cũng chưa làm. Giờ hai cho con 5.000 đó này. Này 5.000 này của ai nhỉ? Lách của ai đây anh? Đây. Thì hai nước giòn vàng kia đi nhạo đây anh. Kia đây chưa đã giả đâu mà bán làm đâu. Mình cái gì đấy anh? Một cháo với một giòn. 2 nước lẫn luôn rồi làm rồi này. Vâng, lẫn luôn rồi. Cái lươn tươi vừa mới làm xong đang làm tí nữa. Đấy, ăn ngay tươi nó ngon. Đấy, con nào to mà lúc nãy mình cất đấy là mình sẽ làm được lươn tươi này. Đấy. Bạn ơi xong rồi bạn ơi, 2 nước lẫn này. Nhưng cháo thêm đầy. Một xào mang về của chị nữa. 2 bát này ở kia, 2 bát này ngồi từ nãy từ. Con loạn lên. Của bạn là 2 nước giòn à? Cháo làm sao bác mời mà không hành răm này. 125. 2 giòn nhiều lươn cơ. Bạn ơi nước giòn của bạn này. 5.000 quẩy. 5.000 quẩy nữa. Đây một đĩa xào cái này nhá. Bây giờ làm cho cô bắt 40 đang làm nhé. Làm chưa? Mềm ăn luôn trực tiếp này. Đấy, được chưa? Ban này khách ăn mềm quá nhỉ. Ăn mềm. Thế ông có đặt không? Qua rồi sợ bên lẩu. Tí hành. Đây để làm bát 40 đây. Chị trả lại em tiền rồi nhá. Cái đĩa xào nhá, cho bác 2 đĩa. Đây là giòn hay mềm không? Vâng ạ, lươn khô ạ. 50.000 nhiều lươn, còn đây là bát lươn không thì bao nhiêu? Vâng, anh đấy là lươn thêm cho anh là 30.000. Tí nữa mình sẽ gọi thêm một bát xào nữa để mình ăn. Khi mà mình vào đây mình quay mình cùng các bạn khám phá, thực sự là mình cũng rất là bất ngờ. Ở đây người ta bán không những là người ta bán miến lươn mà người ta còn bán buôn cả lươn nữa. Mà những quán người ta bán buôn đến là những quán cực kỳ là nổi tiếng ở Hà Nội các bạn nhé. Nếu mà nói đến miến lươn Tân Tân thì chắc hẳn là các bạn cũng biết rồi đúng không? Cực kỳ là nổi tiếng luôn, kể cả miến lươn ở chỗ phố Thái Hà, 42 Thái Hà, đấy là một trong những quán miến lươn gọi là nổi tiếng nhất Hà Nội. Thì đều lấy lươn từ đây hết. Đa số những cái lần mà mình quay trước ấy thì mình thấy là lươn người ta sử dụng là lươn nó rất là to. Nhưng mà đây là quán người ta làm những con lươn nó bé bé các bạn ạ. Gửi anh xào này. Anh cảm ơn nhé. Của em bình thường bán giá là 45.000 thôi. 45.000 này. Vâng, ok anh. Vâng, em cảm ơn. Gọi luôn. Thực ra là đáng lý mình định xử lý xong cái này mình gọi thêm cái này vì riêng cái món miến này để lâu một tí. Thứ nhất là nước thì nó trơn mà thứ hai là xào thì nó bị khô ấy. Thôi ăn nhanh một tí vậy nhỉ. Ớt này. Mình hay ăn là vừa ớt tươi vừa ớt chưng các bạn ạ. Đây có tương ớt này. Làm tí ớt này. Nhìn ớt này là mình thấy cũng khá là ưng mắt rồi đấy. À mình nhớ rồi, trước là chú chủ quán đây chú bảo là mỗi lần mà chú làm ớt là chú làm mấy chục cân ớt cơ. Đây là ớt quán người ta tự làm luôn.
các bạn nhé. Nước ở đây người ta làm nó có cái độ ngọt vừa, nó không quá ngọt đấy các bạn, nó nhẹ nhàng thôi. Còn lườn bé tí này. Lườn thơm, ăn cái lươn chiên giòn này ăn nó béo béo, thơm béo. Bát này là mình gọi bát lẫn, vừa lươn mềm vừa lươn giòn. Lươn mềm này quán người ta luộc nó vừa tới các bạn này, nó không bị dừ, ăn nó vẫn có dai dai của lươn các bạn nhé. Này luộc là vừa chín tới. Mời các bạn. Nước dùng người ta làm là hơi nhạt nhạt. Mình để đây ạ, mình tạm thời mình ăn sang cái này, nếu không là nó sẽ hỏng mất. Đây. Miến xào thì mình quan sát mình thấy là người ta cắt nó ngắn cái sợi miến này ra các bạn này, người ta cắt ngắn ra đâu đấy người ta mới xào. Mời các bạn nhé. Thơm lắm. Tí hạt tiêu này. Đây có cả dưa góp cho mình nhá, để mình ăn với cả miến xào. Cho mình miếng dưa góp này thì đỡ phải gắp các bạn, thế mà cho vào mồm này. Mời các bạn nhé. Ăn miến xào thì có sợi nó hơi săn săn, có sợi thì nó hơi dai dai. Khi xào thì cái sợi miến nó co lại, nó bé bé, ăn rất là thơm. Hành tây này. Gia vị người ta cho nhạt các bạn ạ. Nhưng mình ăn là mình cảm thấy là nó nhạt nhạt. Cái này phải ăn một lúc cơ thì mình bắt đầu mình quen với cả cái vị nhạt này. Chính như thế lại làm cho cái mình cảm nhận miến này ăn nó lại thơm hơn. Hành phi nó hơi vụn này. Còn là miếng to miếng nhỏ vụn vụn.
lườn mày bé. Lấy ra một lúc thì cái này nó cũng không còn giòn lắm rồi. Ăn lươn chiên vừa tới lửa, ăn nó không bị cháy, giòn, vẫn có cái độ béo và thơm của lươn. Con lươn này nó bé các bạn ạ, chiên quá một tí là nó cháy ra cái vị đắng ngay. Làm sao mà chiên nó vừa tới thì ăn nó cảm nhận được lươn nó vẫn còn thơm, thịt nó vẫn còn thơm thịt. Cái này mình ăn thế thôi, bây giờ mình chuyển sang mình ăn nước đó. Ăn nó không bị dính nhiều mỡ, đầu tiên là không bị dính nhiều mỡ nhá. Khô này, khô. Cái thứ hai là ăn cái sợi miến này, mình thấy ngon là cái sợi miến này. Ăn thì nó đan xen giữa những cái sợi mà nó hơi bị quắt lại ấy, hơi bị quắt giòn giòn, đan xen với cả những cái sợi nó dai dai, sợi miến. Không thêm ở đấy là người ta cho cái hành phi này, ăn rất là thơm này, xen kẽ một chút, cái gia vị thì ăn nó nhạt. Đối với mình thì nếu mà làm đậm hơn một chút xíu nữa thì mình sẽ phù hợp với cả cái vị của mình. Đấy, nhưng mà như thế này sẽ phù hợp với cả nhiều bạn. Ok, bây giờ mình chuyển sang mình ăn nước. Thường thì mình sẽ ăn nước nó nhiều hơn. Ăn nước buổi sáng nó dễ các bạn ạ. Cái món xào ăn buổi sáng thì đối với mình thì nó cũng hơi khó ăn một tí. Ăn nó có mỡ, nó ngấy ấy. Ăn miến xào xong chuyển sang ăn nước, cái vị nước này nó đậm hẳn. Nó bên xào nó nhạt. Mình quay thế này là mình ăn chậm hơn mọi người một chút. Nhưng mà như thế thì mình lại nhận ra một điều là miến ở đây không bị trương. Sợi miến vẫn nhỏ. Các bạn này, nó không trương nhá. Mà khi ăn không thấy nó bở. Nhiều miến các bạn ăn chỉ cần chậm một tí các bạn sẽ thấy nó trương mà nó bở lên, đúng không? Ăn kèm với giá này thì nó mát, rất là dễ ăn. Giá trần nó giòn, nó không dừ. Các cái nước miến ở đây thì càng ăn mà các bạn cảm thấy nó ngon các bạn ạ. Lúc đầu ăn thì thấy là cái hương vị có vẻ là nó hơi nhạt nhạt đấy. Mà hơi nhạt, nó cũng không ngọt quá, vừa phải. Cảm nhận cái hương thơm thoang thoảng của lươn. Ui dồi, nguyên con lươn này. Con này to hết. Con này cô ưu tiên này. Nguyên ở con này. Mình mua cái bát này nó cũng nhiều lươn. Bình thường là nếu mà các bạn mua cái bát vừa phải vào là chỉ lấy 30.000 thôi. Bát này thêm 20.000 lươn nữa. Ăn toát hết cả mồ hôi các bạn. Ăn hết bát này cũng no đấy, 50.000 no đấy. Cô chú bán ở đây thì từ năm 99 các bạn ạ, tính đến nay là cũng 25 năm rồi. Thế mạnh của cô chú là cô chú bán cả buôn nữa. Thế nên là cái lượng xương lươn nói hay chậm một xương lươn ấy, thì nó lại có thêm cái phần mà cô chú bán buôn cho các cái nhà khác nữa. Đấy, nó rất là ngọt và một cái nồi nước dùng ấy nó rất là nhiều xương lươn. Khi mà mình ăn cái bát miến lươn đây mình cảm nhận là cái nước dùng nó đậm vị xương lươn. Mặc dù là có phần gia vị thì cô cho nó hơi nhạt một tí thì mình có thể mình bổ sung cái nước mắm vào. Chứ
chứ còn về xương, cái độ ngọt của xương thịt thì nó không thiếu. Đấy, kể cả từ cái miến xào cho đến cái miến nước nó đều hơi nhàn nhạt một tí, mình đều cho thêm một chút nước mắm vào thì ăn đối với mình nó vừa hơn rất nhiều. Mình nghĩ là đây là một trong những quán miến lươn ăn rất là ngon đấy các bạn thử xem. Giá cả thì cô bán nó cũng phải chăng vừa phải, tới 30.000 một bát thì mình thấy là cũng rất là hợp lý trong khu vực này, mà có khi là nhiều bạn ăn ở nhiều nơi thì giá cả ở đây nó lại rẻ hơn nữa cơ. Các bạn sẽ cảm nhận là rẻ hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem hết clip này. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Ngon, thơm, ăn rất là ngon. Tôi ăn đây hơn 10 năm rồi. Cứ đi thể dục ở cái khu vực công viên Đền Nừ này, thế xong tập xong lại vào ăn sáng. Đây nó có mấy món lươn xào, lươn mềm nữa, có thứ cháo rất đầy đủ hết cả. Vâng. Thế vào đây bác thường ăn nước hay là ăn ăn xào? Ăn thì có hôm thì ăn nước, có hôm ăn xào, có hôm ăn cháo. Miến lươn ở đây thì nó có cái đặc biệt là coi như là nó là lươn nhỏ nhỏ ấy, lươn tươi mà rất ngon. Thứ hai nữa là coi như là cái ở đây người ta bán nó cũng giá nó rẻ mà vừa phải, mà nước canh rất là ngọt. Ăn ở đây tôi thấy là so với nhiều nơi là không bằng đâu. Ở đây là rất là ngon, mà cái quán này rất là đông khách, bán lâu năm lắm rồi, uy tín lắm rồi. Dạ vâng, thế chào cảm ơn hai bác, chào chúc hai bác một ngày vui vẻ ạ. Năm này là đưa 30 năm nay ở Thái Hà rồi. Có phải là quán miến lươn ở Thái Hà mà đông đấy không ạ? 42 Thái Hà. Đấy, nhà mình đưa trên đấy đấy. Hôm nay là lấy 50 cân hả? 50 cân đấy. Ngày nào cũng giao đi ngày gì? nào cũng giao đi cho nhà. Thằng Thái Hà một ngày nó Bán còn lấy thêm 30 cân nữa là 80 cân. Người ta còn lấy cả muối nữa cơ. À thế à? Ừ. Cô chỉ bán cho người ta đủ tầm ý thôi. Hà lấy nhà cô khoảng tầm 30 năm nay rồi. Xưa tất cả các nhà hàng, nhưng bây giờ mình không còn sức mình bán hàng, mở cửa hàng này thì mình ngày xưa cái cô Lương Văn Can chắc bây giờ cô cũng chết rồi. Nhiều người lấy lắm ở Hàn Thuyên. Rồi bây giờ là ô Đông Cát, ô Chợ Dừa, ô Đông Cát. Rồi ga Hàng Cỏ. À? Ngày xưa cô đưa nhiều nơi lắm. Những cái quán mà bán to đấy. To, những cái quán to là bây giờ cũng đắt hàng lắm. Tân Tân có lấy của cô? Tân có. Lấy của cô luôn. Tân là cô đang đưa đây này. Cô vẫn đang đưa cho Đang đưa đấy, cứ hỏi đi.